Chị hai bay ở ngoài Đà Nẵng vô Đắk Lắk nè, Buôn Ma Thuột. Chị hai được ngồi ghế ở phía ngoài, có thể xem được máy bay đang hạ cánh. Còn em Gold thì đang tò mò mọi thứ xung quanh. Gold Để con quay cho. quay em hả?